Ban đầu là mình đánh hoàn toàn nó có lời rất ổn định, nhưng không hiểu là một thời gian sau là độ trượt lệnh gần như tới 80%. Xin chào các bạn, mình là Xuân Tài đến từ kênh MMF Forex. Hôm nay mình sẽ làm một cái video để hướng dẫn cho các bạn tải về và sử dụng cái con robot do chính kênh của mình phát triển. Con robot nó đánh về breakout. Thì mình giới thiệu qua một chút. Con robot này là bên mình phát triển là nó đánh lệnh nào là nó dứt khoát lệnh đấy, nó không bình quân giá. Bởi vì mình cũng đã trải qua rất là nhiều robot rồi, và bot mà bình quân giá thì cũng hầu như đa phần là tất nhiên là cũng sẽ có vài con robot là cũng khá là hiệu quả, nhưng mà đa phần nếu bình quân giá thì khi mà thị trường nó biến động mạnh ấy, thì sẽ gặp cái rủi ro nó rất là cao. Và bên mình đang phát triển ra con robot này ạ. Nó đánh lệnh nào là nó xong lệnh đấy, chứ nó không bình quân giá. Và nếu như mà nó mà thua lỗ thì nó sẽ 1,5 pip là nó sẽ dừng, nó sẽ cắt lỗ, cho nên là nó cũng khá là hiệu quả. Và bên mình đã tạo ra được những cái thu nhập rất lớn từ con robot này. Nó có thể x mấy lần tài khoản trong một tháng thì đã có. Nó có x mấy nếu như mà cái thị trường mà nó có sóng lớn. Khi giao dịch con robot này thì mình cần cái sóng nó càng lớn càng tốt. Mình mong muốn là hầu như ngày nào có tin lớn thì càng tốt. Còn nếu như các bạn giao dịch tay thì các bạn rất sợ tin lớn, bởi vì khi tin lớn thì nó cứ chạy, nó xúc xả và các bạn dẫn đến là các bạn dễ bị thua lỗ hơn. Còn nếu như với con breakout của mình ấy, thì càng sóng lớn thì càng thích, bởi vì khi sóng lớn thì nó breakout thì lúc đó mình sẽ kiếm được cái lợi nhuận. Các bạn xem màn hình để mình giới thiệu về con robot nhé. Đây thì mình có cài sẵn robot trên VPS rồi. Để sử dụng được robot thì các bạn phải có một cái VPS. Có hai cách để các bạn có thể cài được nó. Một là các bạn cài trên một cái VPS nó giống như một cái máy tính như này. Hai là các bạn có thể cài trực tiếp trên cái máy tính ở nhà của các bạn thôi. Sau đó là các bạn đẩy nó lên một cái VPS ảo của MQL5. Thì như thế thì thứ nhất là nó tối ưu, và thứ hai là mình cũng không phải quản trị nó quá nhiều làm gì, nó rất đơn giản. Các bạn nhìn trên màn hình như này, đây là con robot của bên mình phát triển đó. Mình cài sẵn một cái tài khoản MT4 lên như thế này. Sau đó là mình cài vào cái chạc. Thì con robot này nó chỉ đánh 3 cặp là cặp EU, cặp GU và cặp UZ. Hiệu quả nhất trong 3 cặp này thì các bạn có thể đánh ở trên cái khung thời gian là M30 hoặc là H1. Cái cách cài robot thì chắc là mình sẽ có một cái video riêng về cái hướng dẫn, gọi là cái cách cài cho các bạn nào mà chưa biết về cái sử dụng robot bao giờ, thì các bạn hoặc là các bạn có thể search trên YouTube. Còn hiện tại thì mình sẽ hướng dẫn các bạn sử dụng con robot của mình phát triển này thôi. Các bạn phải kích vào những cái lựa chọn này đó, có 4 cái lựa chọn này, các bạn kích vào. Đây là chấp nhận giao dịch này. Trong cái phần input này thì cái magic number này, khi mà các bạn cài nhiều cái đồ thị, ví dụ như con EU này mà các bạn muốn cài vừa là cài trên M30 vừa cài trên H1, thì là mình cài trên hai chạc này thì các bạn phải đổi cái magic này đi. Còn nếu như các bạn mà để nguyên một magic ấy thì nó sẽ bị xung đột nhau, và nó cứ vào lệnh và lại close liên tục. Như thế thì nó rất nguy hiểm, và nó sẽ bào mòn tài khoản. Ngày xưa ấy, khi mà tôi chưa biết sử dụng, tôi cũng cài, và đến lúc tôi để nó trùng cái magic number này, còn robot nó cứ vào lệnh liên tục, xong nó close, cứ vào và close liên tục. Và trong vòng khoảng nửa tiếng là tôi có bị âm mất 5.000 đô. Với tài khoản 5.000 đô cháy không còn cái gì cả. Đấy là một cái sai lầm. Cho nên là nếu như các bạn nào mà mới thì các bạn phải cực kỳ để ý cái này. Các bạn phải có hướng dẫn các bạn mới dùng được. Còn với những bạn mà có kinh nghiệm rồi thì các bạn biết magic number là cái gì.
Cái này chính là để gắn cái mã cho từng cái lệnh của nó và nó không xử lý những lệnh khác, cho nên là khi mà có magic number này thì mình có thể sử dụng được nhiều robot trên cùng một tài khoản và nó không bị nhầm lẫn giữa các lệnh với nhau. Nói sơ qua thế thì các bạn hiểu. Và đây là cái số lót. Số lót thì các bạn có thể chọn từ 0.1 đến dưới 1 thôi. Các bạn không nên đánh quá to, vì khi mà đánh nhiều hơn một lót trên cái tài khoản ấy, thực ra với 1.000 đô này thì hoặc các bạn hoàn toàn có thể đánh một lót. Với con breakout này thì mình có thể tự tin là đánh khối lượng lớn, bởi vì cái dừng lỗ của nó chỉ là 1,5 pip thôi. Hoặc là các bạn có thể để lên tới 2 pip, tùy các bạn. Mình quen rồi thì mình chỉ để 1,5 pip là mình cũng thấy nó khá là hiệu quả. Nếu như mà nó sai thì nó quay lại thì nó SL 1,5 pip thôi. TP thì các bạn cứ để 500 pip đi, bởi vì có những cái quả bay nó lên tới vài trăm pip là bình thường. Còn nếu như nó không đạt được cái mức TP thì nó cũng sẽ tự động nó chốt lời khi mà giá nó quay lại. Khi mà giá nó đi, nó breakout, nó đi thẳng một chiều này, đi càng xa càng tốt, chỉ cần nó dừng lại và nó quay lại một tí xíu thôi là nó tự động nó chốt lời. Đó là nguyên tắc cái chốt lời con robot này. Đó. Còn nếu như nó bay thẳng thì nó sẽ TP khoảng 500 pip. Thực ra thì cái 500 pip thì nó cũng hơi ít xảy ra, nhưng mà trong lịch sử thì đã có những cái quả breakout nó lên tới 500 pip hay 1.000 pip đã từng có rồi. Kinh khủng. Nếu như các bạn ăn được một cái mốc mà 500 pip, 1.000 pip thì nó x không biết bao nhiêu lần tài khoản. Còn volume thì các bạn cứ 1.000 đô thì các bạn có thể đánh khoảng một lót trở lại. Vì nếu như nó có thua thì nó chỉ thua đến 20-30 đô thôi. Nhưng nếu như một cái tài khoản mà các bạn nộp tiền nhiều mà các bạn đánh lớn hơn một lót là sẽ dễ bị soi hơn. Cho nên mình khuyên các bạn là chỉ đánh một lót trở lại thôi, 0,1, 0,2, 0,3, 0,9 tùy các bạn. Đó. Con số này thì các bạn cái dòng này các bạn có thể đặt là 1 hay là 2 thì tùy các bạn, 1 hay 2 đều được. Còn số này number đây thì các bạn để cho mình là 3. Trailing stop thì các bạn để là 1. New entry thì các bạn để 1,5. Tức là khi mà giá nó chạy được 1 pip, nó sẽ kéo cái SL cách cái giá hiện tại là 1,5 pip, để nó luôn luôn đảm bảo rằng là chỉ cần nó quay lại 1,5 pip nó sẽ chốt lời. Đấy. Còn cái giờ giao dịch thì các bạn cứ để mặc định đi. Cái max spread này thì các bạn có thể để 1 hoặc các bạn có thể để 1,5 tùy sàn. 1,5 pip, tức là nếu như mà cao hơn con số 1,5 pip là nó sẽ tự động close hết, hủy hết các lệnh chờ. Đó, như thế này. Đây là các cái lệnh chờ mà nó đang chờ đây. Đây, các cái địa điểm đây, các cái chỗ xanh này nó chờ. Và cắt lỗ chính là cái đường gạch đỏ này, dưới này cũng thế. Với con robot này giao dịch trên sàn nào thì mình đã test nhiều sàn rồi, và mình thấy rằng sàn Xnet là đỡ gian lận nhất, đỡ trượt giá nhất. Tài khoản Rero của sàn Xnet là đỡ trượt giá nhất và khớp chuẩn giá nhất. Tuy nhiên thì cũng có trượt một ít tùy từng cái thời điểm. Có những cái lúc mà tin mạnh thì nó có thể trượt, nhưng mà nếu mà so sánh về độ trượt thì sàn Xnet đang là có độ trượt thấp nhất. Còn những cái sàn như là IC Market cái thứ thì trượt liên tục. Mình đánh 10 lệnh thì phải trượt đến 9 lệnh. Những cái lợi nhuận nó tạo ra nó bào mòn sạch. Có thể là cái tài khoản của mình khi mà nó có lợi nhuận rồi thì bị sàn nó soi. Các bạn có thể thử test với cái tài khoản bên IC là tài khoản Row. Tài khoản Row thì các bạn có thể thử test ở bên đấy bằng tài khoản các bạn xem nó có bị xảy ra hiện tượng trượt hay không. Còn với mình thì tài khoản của mình thì sau khi có lợi nhuận một thời gian thì mình thấy nó bị trượt. Đó. Còn nếu với sàn Xnet thì mình thấy độ trượt đang là độ gian lận là thấp nhất thị trường. Còn những sàn ví dụ như là FXCE gian lận
gần như là 10 lệnh, thời gian cả 10 lệnh. Ngày hôm đầu thì nó chiến thắng rất là vang dội, đến ngày thứ hai cũng chiến thắng một số lệnh, và đến tiếp theo thì gần như là 10 lệnh thì bị trượt 10 lệnh. Bởi vì là khi mà mình dùng con robot này, mình đánh trên các sàn khác nhau thì điểm vào lệnh của nó là giống hệt nhau, cho nên là mình test được cái sàn nào nó có cái độ trượt giá, nó dừng lỗ rất là ngắn và nó close cũng rất là nhanh, cho nên là mình có thể phân biệt được những sàn nào ăn gian và sàn nào không ăn gian. Một cái sàn nữa các bạn cũng có thể test, đó là sàn FXTM, là sàn Forex Time. Đương nhiên so với Xnet thì nó vẫn là bị trượt nhiều hơn, bởi vì là cùng một cái lệnh đấy trên Xnet đấy, nó lời nhiều hơn, và luôn luôn là bên Forex Time ấy, lợi nhuận vẫn thấp hơn, thậm chí là thấp hơn khá là nhiều. Mặc dù là bên cái spread ấy, và cái phí là có thu là 4 đô một lot, còn tài khoản Rero của Xnet là thu 7 đô một lot. Nhưng cái spread của bên Forex Time thì cũng đa phần là bằng không, của Xnet cũng đa phần bằng không. Như vậy là cái com của bên Xnet thu là 7 đô là cao hơn Forex Time. Thì ban đầu mình nghĩ là như thế thì lợi nhuận của bên Forex Time là phải cao hơn, nhưng thực tế chứng minh hoàn toàn ngược lại, là lợi nhuận ở bên Xnet là cao hơn nhiều. Bên Forex Time là có lợi nhuận nhưng mà lợi nhuận rất là thấp, một tháng có thể chỉ được 10, 20%, 30% tài khoản thôi. Nhưng với Xnet thì có thể x mấy tài khoản cũng có. Nếu như mà có nhiều sóng lớn thì nó có thể x mấy tài khoản. Tất nhiên là mình đánh với khối lượng nó khá là to, nhưng bây giờ bài học mình rút ra là không lên đánh to. Các bạn chỉ lên đánh một lót một lệnh trở lại thôi. Khi mà các bạn tại sao mình lại hướng dẫn là các bạn có thể cài trên máy tính cá nhân của các bạn, mà các bạn không cần một cái VPS riêng như thế này. Các bạn hãy quan sát về cái tốc độ vào lệnh của nó. Các bạn hãy xem, các bạn hãy kích vào đây, các bạn nhìn cái ping này, 3,7, thấp nhất là 3,74 mini giây. Tức là cái này là cái mà khi mà con robot nó đưa ra một cái lệnh thì cái lệnh này nó được truyền từ cái nơi đặt con robot này đến cái server của nhà môi giới, là cụ thể đây là Xnet. Cái server này nó đặt ở bên Singapore. Thế thì khi mà con robot nó đưa ra một cái yêu cầu gửi lệnh đi thì mất 3,74 mini giây thì server của nhà môi giới nó mới phản hồi. Cho nên là nếu như các bạn không để ý cái này ấy, nếu như các bạn mà đặt cái con robot này ở tại Việt Nam thì cái ping nó có thể lên tới khoảng hơn 100 mini giây, thậm chí là 300-400 mini giây. Như vậy thì cái độ trễ của nó quá lớn và các bạn sẽ rất dễ là thua lỗ, bởi vì là cái giá mà nó biến động khi break out nó rất là nhanh, nó chỉ tính bằng một vài mini giây thôi. Cho nên là cái điều tiên quyết ở đây nó phải là tốc độ kết nối. Với mình thì đây cái VPS này là mình đặt tại Singapore. Và cái tốc độ kết nối từ cái VPS này tới server của Xnet đã mất 3,74 mini giây. Nó khá là nhanh. 1 mini giây bằng 1/1000 giây thôi. Và đây chỉ mất có 3,74 mini giây. Nhưng nó cũng chưa phải là tối ưu. Nếu các bạn muốn tối ưu thì mình sẽ có một cái cách mà mình đã giới thiệu cho các bạn. Các bạn có thể thuê một cái VPS của MQL5. Tất nhiên là các bạn phải có tài khoản của MQL5 thì các bạn mới có thể thuê được. Các bạn đăng ký một cái tài khoản trên mql5.com. Sau đó các bạn nạp tiền vào cái account của bạn bằng Visa. Và mình đã đăng nhập sẵn nó ở trên này rồi thì mình chỉ cần thuê. Mình sẽ làm một cái thuê VPS của MQL5 để các bạn xem luôn nhé. Trên màn hình này. Các bạn kích vào tài khoản này. Cái VPS của MQL5 thì nó chỉ thuê riêng biệt cho từng tài khoản thôi. Cho nên là với mình thì cái tài khoản mình đang cài để cho các bạn này xem đây. Thì cái tài khoản này mình sẽ kích vào cái chuột phải này, đăng ký một cái server ảo này. Đó. Thì các bạn nhìn lên cái tốc độ ping
của nó thể hiện luôn này, là cái nơi mà đặt cái VPS của bên MQ5 nó ping tới server của Xnet là mất 2,61 ms, nó cao hơn là 1,13 ms so với cái tốc độ kết nối hiện tại. Nhưng nếu với mình ấy, thì mình vẫn cứ chọn, bởi vì là 1-2 ms nó cực kỳ quan trọng khi mà đánh breakout. Và giá của nó này, nếu như các bạn là mỗi một cái một cái máy tính đường truyền của các bạn ấy, thì các bạn sẽ được free là 1 tháng là bằng này phút. Các bạn có thể kích vào đây cho các bạn next như là xong. Nhưng mình thì mình chọn được một cái tài khoản mình đã free một lần rồi, nên nó sẽ chỉ cho mình free đúng một lần thôi. Mình sẽ phải mất 15 đô một tháng này. Đó, mình kích vào đây, chọn 15 đô một tháng. Đó, các bạn nhìn cái ping này nhá, nó vô cùng quan trọng. Sau đó mình next, mình kích vào là chấp nhận các điều khoản, sau đó mình next tiếp. Rồi ở đây là nó sẽ cho mình đồng bộ tất cả những cái dữ liệu từ con robot đến cái chart các thứ, nó sẽ đồng bộ sang. Đó, bây giờ cái chế độ auto trading này nó tự động nó tắt đi rồi, và nó đẩy toàn bộ cái dữ liệu sang cái VPS của MQ5 này. Hiện tại là nó đã xanh lên rồi, lúc mình mới bắt đầu kích thuê thì nó là màu đỏ, là nó đang cài đặt. Hiện tại nó xanh lên rồi và nó đã chứa hết cái dữ liệu là bằng này cái chart này, bằng này cái chart. Đó, mình sẽ kích vào H1 này. Đây, hoàn toàn cái lệnh này là nó đã đẩy sang cái VPS của MQ5 này. Bây giờ mình sẽ bật lại này, vì lúc ấy mình để nhầm cái này là M30, trong khi mình đã có một cái chart M30 rồi. Mình không muốn nó đánh hai cái chart M30 thì mình sẽ chuyển sang H1, mình sẽ bật lại này, auto. Đó, bây giờ sẽ là hai cái VPS cùng vào lệnh. Bây giờ mình sẽ đồng bộ lại này, nó lại tắt cái auto trading của cái VPS này đi, của cái máy tính của các bạn đi, và nó lại đẩy lại những cái dữ liệu một lần nữa, nó đồng bộ. Đó, nó đồng bộ lên cái VPS của MQ5. Đến bây giờ này thì các bạn có thể tắt luôn cái chart đi và tắt máy đi thì nó vẫn cứ hoạt động, bởi vì là hiện tại là con robot với cái chart của các bạn này nó đang chạy trên cái VPS ảo của cái MQ5 rồi. Các bạn sẽ mất 15 đô một tháng. Thực ra nó cũng 15 đô thì nó cũng là nhiều, nhưng mà thực ra nó lại rất là thấp so với cái việc mà mình giao dịch cái cách này. Cái lợi nhuận nó rất là lớn, cái được mất nó cũng rất là nhiều, cho nên là 15 đô nó chỉ bằng 1-2 lệnh thôi, nó cũng không đáng là bao nhiêu cả. Đó, cái com thu lại nó cũng rất là nhiều, rồi cái lợi nhuận nó thu lại rất là nhiều. Mình sẽ gửi con robot của mình này vào cái trang Telegram, cái nhóm Telegram ở trong cái phần mô tả của kênh. Đồng thời là mình sẽ gửi cái mật khẩu view của những cái tài khoản mà mình giao dịch thực hoặc là demo để cho các bạn theo dõi. Nếu mà có câu hỏi nào mà các bạn cần hỏi về con robot và các bạn cần sử dụng nó thì các bạn cứ chat vào và liên hệ với mình, và mình sẽ hỗ trợ các bạn để có thể giao dịch kiếm tiền được. Với sàn thì mình chú ý lại là các bạn hãy dùng tài khoản Rero của Xnet, và tất cả những cái sàn các bạn có thể test, các bạn có thể test thử như này, các bạn có thể thuê thử ấy. Mình chỉ kích vào, mình chưa thuê thôi. Các bạn thấy cái ping của nó phải thấp. Cái ping của các cái sàn mà nó, thứ nhất là ping của nó chỉ nằm ở dưới khoảng 3-4 mini giây trở lại thôi, còn tốt nhất là khoảng 1-2 mini giây, thậm chí có những cái sàn nó chỉ không phải mấy mini giây thôi. Đó, đầu tiên là ping phải thấp thì các bạn mới giao dịch được. Còn những sàn mà ping cao mình có thể test trên MQ5. Vào cái phần mục VPS cho mình nhập cái server vào, nó sẽ hiện lên cái ping cho các bạn. Nếu như ping mà nó cao quá thì không giao dịch được. Nhưng mà có những cái sàn là ping rất là nhỏ như sàn FX Pro, ping chỉ khoảng 0,5, 0,6, dưới 1 ms, nhưng toàn trượt giá, đa phần là thua. Lâu lâu mới có được một lệnh thắng. Cái này là do sàn là gian lận. Và các bạn có thể test cả với các tài khoản ở trên IC Market, có cái tài khoản Row đấy. Ban đầu là mình đánh hoàn toàn nó có lời rất ổn định, nhưng không hiểu là một thời gian sau là
độ trượt lệnh gần như tới 80%. 80% số lệnh là trượt. Thì mình cũng chưa hiểu là do tài khoản mình, vì bên IC Market là mở tài khoản rất là khó, cho nên mình cũng không thể nào mà lập được nhiều tài khoản để có thể test, mà mình chỉ test được cái tài khoản của mình ở trên đó thôi. Thì các bạn có thể test bằng tài khoản của các bạn xem nó thế nào. Mình nghĩ là có thể ban đầu nó sẽ hiệu quả. Những cái sàn mà các bạn tránh ra là ví dụ như là sàn mấy cái sàn như là Think Market thì thôi là đừng có tham gia làm gì này, hay là FXCE này, hay là bên sàn Robocon này. Ban đầu cũng thắng được một ít nhưng sau thì gian lận, gần như 10 lệnh thua cả 10, kinh khủng. FX Pro cũng ban đầu cũng thắng nhưng mà sau rồi cũng ăn gian lận kinh khủng luôn, 10 lệnh thì thua tới 9 lệnh. Trong khi ở đây mình đang nói trong cùng một điều kiện, bên tài khoản ReloXnet là vẫn thắng, thì ở các cái sàn đó thậm chí ping rất là thấp nhưng mà lại vẫn cứ thua nhẹ, bởi vì thua vào cái điểm SL 1,5 pip đấy. Nó vô lý như thế. Các sàn gian lận rất nhiều, các bạn có thể dùng nó để các bạn test sàn để các bạn biết cái độ gian lận nó nhé. Bởi vì nếu như các bạn đánh bình thường ấy, nó gian lận một chút và các bạn không để ý, nhưng khi mà các bạn đánh trong cùng một cái điều kiện, cùng điểm ra điểm vào, cùng thời điểm và cùng cái kết nối tối ưu, mà rõ ràng là kết quả nó hoàn toàn là nó khác nhau, thì các bạn sẽ biết được cái độ gian lận của sàn như thế nào. Các bạn cứ test nhé, và nếu như có câu hỏi nào thì các bạn có thể nhắn tin và mình sẽ hỗ trợ các bạn để có thể sử dụng được con robot này. Thậm chí là các bạn có thể lấy robot về, các bạn backtest này với các cái số liệu khác nhau, các bạn có thể backtest. Bởi vì thực ra thì nếu như mình để cái SL ấy, mình để nếu như nó để mà tầm mình đã thấy một số cô em của mình ấy khi mà nó đánh nó để SL khoảng tầm 20 pip và để chốt lời là 4-50 pip, 60 pip trở lên ấy, thì lợi nhuận cũng khá là ổn. Coi như lệnh nào thì nó dứt khoát lệnh đấy, nhưng mà khi mà nó đã break, mà nó phá xu hướng ấy, thì thông thường là giá nó sẽ chạy theo cái hướng đấy rất là dài. Cho nên là nếu như các bạn đánh với khối lượng mà nhỏ mà chịu dài, cái chốt lời sẽ để rất là dài, và cái dừng lỗ cũng tương đối, có thể tầm 25-30 pip, nhưng mà chốt lời có thể là 5-60 pip, 7-80 pip, thì cái lợi nhuận nó đưa lại cũng rất là tốt, rất là ổn. Để ngắn thì nó cũng có cái khi mà SL ngắn ấy, nó cũng có cái hay, đó là nếu như nó quay lại thì chúng ta chỉ thua lỗ một cái rất là nhỏ thôi, còn nó đi mạnh thì chúng ta sẽ có được lợi nhuận rất là lớn. Nhưng mà có một số khi ấy, nó phá qua một chút rồi nhưng nó lại quay lại, nó chỉ mất khoảng vài pip thôi, sau đó nó lại phóng tiếp, thì như thế thì nó cũng bị thua lỗ một số những cái lệnh không đáng có. Do đó là nếu như mà chúng ta lại để thử nghiệm một cái cách là chúng ta SL nó xa một chút, thì chúng ta lại ăn được nhiều lệnh hơn và có thể ăn được khá là dài đó. Đương nhiên là như thế thì các bạn cũng phải thay đổi cả cái chỉ số về cái này nữa, cái trailing stop này nữa. Các bạn cũng phải để cái new entry này, các bạn cũng phải để cách xa ra. Ví dụ như trên này các bạn để là 20 thì cái new entry này các bạn cũng phải để 20 đó. Tức là nó sẽ luôn luôn để SL cách cái giá hiện tại là 20 pip. Đấy, các bạn như thế để các bạn hiểu. Đó là hai cái, nếu các bạn thay đổi cái này thì các bạn cũng phải thay đổi cả cái chỉ số này. Các bạn backtest nhá, và nếu như mà tìm được một cái sàn nó hiệu quả thì các bạn cũng cho mình biết. Và nếu như mà các bạn để ở một cái chỉ số SL khác mà nó cũng hiệu quả thì các bạn cũng phản hồi lại cho mình biết nhé. Rồi, chúc các bạn kiếm được nhiều tiền từ con EA này. Chúc bạn thành công, hẹn gặp lại.